HPT Plumbing, Head Office Location, Sydney, New South Wales, chuyên thiết kế và sửa chữa tất cả các hệ thống ống cống, ống nước, ống gas cho nhà mới. Granite Flat, thông ống cống nghẹt, Water Jetter, lắp đặt spa bed, làm thêm toilet sink, basin, thay mixer cho shower, sửa tất cả các vòi nước bị rỉ, gắn nước cho tủ lạnh, máy rửa chén, làm lớp chống thấm cho phòng tắm và cấp giấy cho console. Chuyên thiết kế và tân trang phòng tắm từ A đến Z. Xin liên hệ +61 431 648 109.